Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư không gian mạng Viettel. Từ dữ liệu kết quả điểm thi bất thường, Bộ Công an và Bộ Giáo dục và Đào tạo đã tìm ra nhiều sai phạm trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2018 tại Hòa Bình. Giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng. Trong vụ gian lận thi cử tại Hòa Bình, cơ quan điều tra kết luận có 64 thí sinh được hưởng lợi từ việc sửa điểm thi Trung học phổ thông quốc gia. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng. Dư luận đặt câu hỏi những thí sinh này đã cướp đi cơ hội của 64 thí sinh khác. Vậy, các trường có được phép gọi bổ sung hay không? Ông Mai Văn Trinh, Cục trưởng Cục Quản lý Chất lượng, Bộ Giáo dục Đào tạo cho biết, qua điều tra của cơ quan công an, có 64 thí sinh, gồm 63 thí sinh của năm 2018 và 1 thí sinh của năm 2017, đã có sự thay đổi điểm thi. Giọng đọc Trung tâm Không gian mạng, giọng đọc hay nhất Việt Nam. Điểm chấm thẩm định đã giảm xuống thấp hơn so với số điểm đã công bố. Thậm chí, có thí sinh được nâng khống 26,45 điểm. Sau khi có kết luận điều tra, Bộ Giáo dục Đào tạo đã có công văn yêu cầu Sở Giáo dục Đào tạo Hòa Bình theo quy định của quy chế cập nhật kết quả chấm thẩm định của 64 thí sinh lên hệ thống phần mềm quản lý thi và tiến hành xét công nhận tốt nghiệp lại. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng, đồng thời gửi kết quả chấm thẩm định thông báo đến các trường đại học, cao đẳng mà các thí sinh liên quan đang theo học để xử lý theo quy định. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Viettel. Bộ Giáo dục Đào tạo cũng đã có công văn gửi tới Cục Nhà trường Bộ Quốc phòng, Cục Đào tạo Bộ Công an và các trường đại học, cao đẳng để chủ động liên hệ tới Sở Giáo dục Đào tạo Hòa Bình nhằm cập nhật kết quả chấm thẩm định của các thí sinh nói trên. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng. Trước câu hỏi những thí sinh liên quan tới sai phạm này đã cướp đi cơ hội của 64 thí sinh khác, các em học sinh thiệt thòi còn cơ hội nào không? Nhà trường có được gọi bổ sung hay không? Ông Mai Văn Trinh chia sẻ quyền quyết định thuộc về các trường đại học, vì hiện nay các trường đã được tự chủ trong việc tuyển sinh. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Viettel. Ông Mai Văn Trinh, Cục trưởng Cục Quản lý Chất lượng. Ảnh. Điện thoại nhiều trường đại học trong cả nước cũng đã bắt đầu chuẩn bị công tác rà soát sinh viên đang học tại trường đến từ tỉnh Hòa Bình năm học 2018 đến 2019. Phó giáo sư tiến sĩ Trần Văn T.F., Phó hiệu trưởng Trường Đại học Bách khoa Hà Nội, cho biết trường sẽ tiến hành rà soát đối tượng sinh viên đang học năm thứ nhất đã thi Trung học phổ thông quốc gia 2018 ở Hòa Bình. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Viettel. Còn theo một cán bộ phụ trách đào tạo của Học viện Ngân hàng, đơn vị này sẽ tiến hành rà soát sau khi có danh sách từ Sở Giáo dục Đào tạo Hòa Bình gửi đến các trường. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Viettel. Đơn vị này sẽ tiến hành lọc trên phần mềm để rà soát các đối tượng. Nếu phát hiện có thí sinh gian lận thi cử, nhà trường bắt buộc sẽ phải thực hiện theo quy chế tuyển sinh để trả lại điểm thực cho các em. Nếu điểm thực các em đủ vẫn có cơ hội học ở các lĩnh vực khác để đảm bảo tương lai. Trung tâm Không gian mạng Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Viettel. Khi thi Trung học phổ thông quốc gia, các em đã đủ tuổi để biết được hậu quả nếu mình gian lận thi cử. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng. Giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng. Vì thế, các em phải mạnh mẽ đón nhận mọi chuyện, vị này cho hay.